Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bao cực kỳ ngon luôn. Mình không có cần dùng đến men, không bột nở, chỉ cần bột mì thôi. Mà không có cần lò nướng, không có cần hấp gì hết trơn á. Một cái cách rất là đơn giản, bánh bao nhân thịt gà, giòn rụm ngon lắm. Thì cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn nha. Ở đây là mình dùng 350g bột mì đa dụng, thì các bạn lường bằng 2 chén ăn cơm, chén vuông ha, mình dùng hiệu này. Dằn thêm chút muối cho bánh nó ngon, kết hợp với một muỗng canh đường nữa nè. Mình dùng tiếp là bơ thực vật nè, rồi cho muối vào thau, các bạn sẽ cho đường vô luôn ha. Tiếp theo là mình thêm 200ml nước sôi, trộn đều lên cái, mình trộn sơn cái cho nó tan ra, rồi cái mình cho bột vô nhanh. Bột mì thì gặp nước sôi nó sẽ nở đều, và bánh của mình nó giòn ngon, nó không có bị chai bột nữa đó. Trộn đều xong thì mình múc một muỗng cà phê vung bơ thực vật cho vô luôn ha. Bơ thì cho vào bánh nó thơm, bạn chút mình nướng lên nó cũng có màu hấp dẫn nữa. Mình sẽ nhồi đều lên, lúc này thì thấy bột nó cũng còn ấm ấm. Mình nhồi nhanh để cho nó dẻo. Nhồi sơn cái là mình thấy bắt đầu nó nguội bớt rồi. Rồi bây giờ mình thấy nó quyện thành khói rồi nè ha. Phần bơ nó cũng tan ra đó. Các bạn nhồi sơ thôi, không có cần phải nhồi kỹ đâu. Bây giờ mình sẽ để cái đây, đậy kín lại chút xíu để cho bột nó nở, khoảng 5 phút đi hả, quay trở lại 5 phút. Bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại một cái, lúc này các sợi protein ở trong bột nó co giãn thì bột của mình nó mịn, mình dễ nhồi hơn đây các bạn thấy nó mịn nè ha. Rồi đậy lại để qua một bên. Mình có ở đây là 300g nạc ức gà ha, để mình làm cái phần bánh bao. Hoặc là không có dùng thịt gà thì các bạn dùng thịt heo cũng được nha. Hôm nay mình làm thịt gà ăn cho nó lạ một chút. Bên đây là mình có một cây lạp xưởng khô, thì mình có bán ở trong kênh luôn á. Một gốc tư, củ sắn, thêm một ít hành và ngò nữa cho nó thơm nhân, hành tím và tỏi chút nữa mình băm. Rồi sẽ xắt cái phần lạp xưởng ra. Nhưng bánh bao có lạp xưởng vô nó mới thơm, tại vì trong lạp xưởng nó có gia vị kết hợp với rượu mê với lộ nữa. Xắt ra nhỏ nhỏ thôi ha, mình trộn vào nhân nó mới đều, thì bánh ăn nó mới ngon. Nạc gà các bạn cũng xắt ra hạt lựu giống y hệt như lạp xưởng luôn. Mình xắt đều đều quá một chút, mình xào lên. Tại vì ở đây là mình làm bánh bao nướng cho nên là nhỏ gọn Củ sắn cũng xắt ra luôn. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng, lựa xem và lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Rồi bây giờ sẽ phi thơm cái phần hành tím và tỏi hồi nãy mình băm nè. Phi cho nó vàng thơm lên, nó dậy mùi, thì mình hãy lấy cái thịt gà mình cho vô xào. Xào vậy thì nó thơm, nó ngon. Còn ngoài tỏi và hành tím các bạn thế bằng hành tây cũng thơm ngon nữa đó. Rồi bây giờ gà nó săn này ha, mình lấy lạp xưởng cho vô luôn để mình xào. Cho phần lạp xưởng này nó ra cái mỡ nó thơm, kết hợp với củ sắn nữa nè. Nhưng bánh bao thường cho củ sắn vô nó ngọt. Mình dùng cái gói bột cà ri nè. Mình làm ở đây là nhân cà ri gà. Làm cái cà ri này các bạn sấy lên nó thơm lắm, một chút nữa cái bánh nướng ra nó thơm giống như mình ăn cà ri vậy đó. Nêm vào trong đây muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, muỗng cà phê hạt nêm, một chút tiêu xay. Rồi xào đều lên cái nữa ha, cho gia vị nó thấm. Thì mình thấy phần nhân nó phải khô ráo, nếu mà có hơi ướt thì các bạn xào một chút nữa. Cuối cùng thì hãy cho hành ngò vô, xong rồi cái mình tắt bếp được rồi. Bột nãy giờ mình để cho nó nghỉ khoảng 15 phút thôi để cho nó nở. Bây giờ sẽ lấy ra. Đó, bột của mình rất là mịn luôn ha. Bột mì mà kết hợp với nước sôi thì nó mịn và nó nở. Rắc một chút xíu bột thôi, các bạn sẽ nhồi sơ lại khoảng 2 phút cho bột của mình nó co giãn tốt nó không có bị rút lại. Chia bánh luôn, mỗi một cái mình làm nhỏ nhỏ thôi.
Chia ra xong thì phủ chút xíu bột áo rồi các bạn lặn từ bên ngoài vào trong để cho những cái viên bột của mình nó láng mịn, chút nữa mình cán ra nó tròn trịa nữa. Rồi làm lần lượt ha. Mình cũng làm tương tự những cái phần bột còn lại, giống như là mình làm bánh xếp vậy đó. Mỗi một cục bột thì các bạn cho chút xíu bột khô, sau đó thì mình cán mỏng ra. Bột sẽ không có bị co đâu. Đó, nó thẳng băng nè. Cán vậy thì khỏi cần phải dùng cái hình tròn để in luôn. Mình làm sẵn vậy là nó ra hình tròn này. Cán sơ qua hết một lần đi rồi chút các bạn hãy gói nha. Mình lấy cái viên bột đầu tiên á, mình lấy ra. Các bạn cũng có thể cán cho nó mỏng hơn chút để dễ gói. Còn nếu mà quen tay á, thì cái cục bột vậy là được rồi, không có cần phải cán mỏng quá. Bột rất là láng mịn và nó có cái độ đàn hồi á. Phần nhân á, thì mỗi một cái bánh mình múc muỗng là nó vừa nha. Đừng có nhiều quá mình túm hỏng sát đó là nó lòi nhân ra bên ngoài á. Xếp từng cái mép bột nè. Xếp mép nào á, thì các bạn bóp cho nó chặt luôn, nó không có bị bung. Làm thêm một cái nữa ha. Các bạn xếp tương tự giống vậy nè, giống như là mình xếp cái mối của bánh bao hấp vậy đó. Một cái công thức này không có cần dùng đến men. Làm xong hết rồi nè, mình sẽ dùng một cái lòng đỏ trứng gà kết hợp với sữa tươi. Các bạn sẽ khuấy đều lên ha, để quét cái mặt bánh á, cho cái phần bánh của mình nó nướng ra nó đẹp. Mình quét đều lên hết xung quanh luôn, chút nướng ra cái bánh nó vàng ươm mà nhìn rất là bắt mắt. Quét hết rồi á thì có mè á, các bạn rắc lên chút xíu mè lên trên mặt nữa. Mình nướng xong cái bánh nó thơm, có mè ăn nó cũng ngon nữa đó. Mình không có cần dùng lò nướng mà mình nướng bằng cái nồi chiên không dầu. Lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến để bánh của mình nó chín, nó không có bị dính ha. Mình sẽ chia làm 2 lần để nướng. Các bạn sẽ nướng khoảng 180 độ C nha, trong vòng từ 12 cho đến 15 phút là được. Đủ thời gian là bánh của mình nó chín nè. Tùy theo mỗi lò, nếu mà lò công suất mà nó nhỏ quá thì các bạn nướng 15 phút. Mình thấy cái bánh nó vàng đều vậy là được rồi ha. Cái mặt ở bên dưới nó cũng chín rồi nè. Nếu mà cái mặt ở bên dưới nó khó chín thì các bạn có thể trở bề mình nướng thêm 5 phút nữa cho nó chín. Sau đó thì hãy lấy bánh ra. Bánh mình đã quét trứng đó, cho nên nó là ở trên mặt nó nhìn nó cái màu sắc nó cũng bắt mắt nữa. Đây, ngon quá chừng ha, bánh bao nướng. Một công thức mới lạ, không có cần chiên nhiều dầu mỡ. Và hấp dẫn quá các bạn ha. Cái bánh nhỏ nhỏ nhìn thấy cưng quá. Bánh bao nướng siêu mini với nhân cà ri rà, vừa ngon vừa thơm nè. Bột thì nó giòn giòn xốp xốp. Bánh tròn quay luôn, vẫn còn hơi ấm ấm đó. Bạn thấy bột nó giòn ha, giòn rụm luôn, giòn mà thơm lắm. Bẻ ra bên trong nè, ăn ghiền luôn á. Nếu mà các bạn mà chưa thử cái bánh này làm thử nha, bảo đảm từ người lớn cho đến trẻ nhỏ đều rất là mê luôn. Giòn giòn xốp xốp, bên trong thì nó thơm thơm. Chỉ cần bột mì và nước sôi. Còn phần nhân thì tùy ý thích nha, có dùng nhân gì thì mình cứ chế biến thôi à. Cái nào cũng giòn hết trơn á. Ngon quá các bạn thấy không? Ngon hấp dẫn luôn á. Bánh này nếu mà làm nhiều á thì các bạn để qua ngày hôm sau mình có thể nướng sơ lại một cái, ăn nó giòn lắm. Và để trong 3 ngày luôn, nó cũng không có bị hư gì hết. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.